Hello, xin chào mọi người, lại là mình đây. Và chào mừng mọi người đã quay trở lại với Phố Ăn Chơi. Chúng ta vẫn đang có chiếc EP Pro ở đây. Thì mình quyết định là sẽ mời anh Vinh này, chị Giang cũng như là chị Linh có cồn thử chơi một trò chơi. Đấy là sẽ đeo tai nghe EP Pro này, bật bài Nàng Thơ và sẽ hát theo xem là giọng ca của mọi người sau khi mà không nghe thấy giọng thật của mình mà chỉ nghe giọng ca sĩ như thế nào, không biết là có hay như ca sĩ không. Thì bây giờ mọi người mà tò mò giọng hát của các giọng ca vàng đến từ Bật Bật Studio thì mời mọi người xem clip. Cái này là review tai nghe. Buồn. Em ngày em đánh rơi nụ cười vào anh, có nghĩ sao ngày em sẽ chờ đúng như phết ấy. Và bố tôi cho đi hết những ngày thơ. Anh một người hát mãi những điều manh mong, lang thang tìm niềm vui đã lỡ, chẳng buồn dặn lòng quên hết những chờ vơ. Ta yêu nào bằng nỗi nhớ chưa khô trên những bức thư mail. Ta yêu bao giờ có lỗi khi không nghe tim tôi từ. Chỉ tiếc rằng em không là nàng thơ, anh cũng không còn là con mộng mơ. Tiếng nhiều chưa như gió nắng chiếu lên tim ta những vết hằn. Tiếng yêu này mong manh thôi cũng đành. Hát đi. Đã buồn cười cũng hát được không? Buồn cười cũng phải hát. Đỏ hết mặt lên rồi, lên ừ. Kiếp. Anh đỏ hết cả mông rồi này. Đang nhạc dạo. À, đang dạo đầu. Đang dạo đầu các bạn ơi. Em không là nàng thơ, anh cũng không còn là nhạc sĩ mộng mơ. Tình này nhẹ như gió, lại chiếu lên tim ta những vết hằn. Tiếng yêu này mong mai giờ tan vỡ, thôi cũng đành xếp riêng những ngày tháng hồn nhiên trả lại. Chưa? Đấy. Trả lại được chưa? Đấy, trả lại hết rồi. Trả lại nó đấy. Tình này nhẹ như gió, lại chiếu lên tim ta những vết hằn. Tình yêu này mong manh giờ tan vỡ, thôi cũng đành xếp riêng những ngày tháng hồn nhiên trả hết cho em. Giờ này lời nó khác nhưng mà hát nhầm đoạn. Qua clip vừa rồi thì các bạn được chiêm ngưỡng những giọng ca vàng đến từ Bật Bật Studio. Và các bạn muốn bọn mình làm thêm những cái clip như thế nào nữa thì các bạn comment ở bên dưới. Và đừng quên like, share cũng như subscribe cho Phố Ăn Chơi nhé. Tạm biệt mọi người.